trai sáng lạ của YG, sở hữu một profile khủng. Gương mặt chuyên gia quen thuộc của kênh YouTube chứng khoán YG, chức danh trưởng phòng phân tích công ty chứng khoán YG. Xin trân trọng giới thiệu Mr. Nguyễn Đức Khang. Quý vị nghĩ một ngày làm việc của chuyên gia phân tích chứng khoán sẽ thế nào? Cần đâu anh để hết cơ quan điện thoại là được. Việc đầu tiên của mình khi mà đến cơ quan buổi sáng sẽ là pha một cốc cà phê. Sau đó thì sẽ đọc các cái cập nhật các tình hình thị trường của phiên châu Âu và phiên Mỹ, xem ra là thị trường đã diễn biến đêm qua như thế nào để có thể biết được các thông tin cho buổi sáng. Nếu mà các trang trong nước thì các bạn có thể tham khảo các trang như là Cà phê F hoặc là ndh.vn. Còn nếu mà các thông tin mà của thế giới thì các bạn có thể tham khảo các trang như là Bloomberg hoặc là The Economist. Trong đó thì The Economist thì nó sẽ chuyên về các phân tích hơn là đưa tin. Đó. Công việc hàng ngày buổi sáng của mình đó là ngồi làm cái bản tin buổi sáng, đó là Morning Brief. Thì cái bản tin buổi sáng này thì có nhiệm vụ đó là cung cấp các thông tin cho nhà đầu tư về diễn biến thị trường thế giới, đặc biệt là thị trường Mỹ trong đêm qua, cũng như là một số những cái thông tin cần thiết cho nhà đầu tư để bắt đầu phiên giao dịch buổi sáng, ví dụ như là các thông tin về vĩ mô cũng như là các cái thống kê giao dịch mà diễn ra vào phiên hôm trước. Đây là một cái bản tin Morning Brief mà mọi người có thể nhìn thấy này. Thì nó sẽ gồm diễn biến của thị trường Mỹ cũng như là thị trường hàng hóa ngày hôm qua và vào phiên đêm đó. Và tiếp đến là một số các thông tin chính về thị trường vĩ mô, thị trường Việt Nam hôm trước, một số thống kê về diễn biến giao dịch thị trường Việt Nam phiên hôm trước, cũng như là lịch sự kiện của các doanh nghiệp trả cổ tức hoặc là họp đại hội cổ đông gì đó, và cũng như một số cái điểm tin chính về vĩ mô cũng như là doanh nghiệp chọn lọc để nhà đầu tư có thể nắm được trước khi bắt đầu phiên giao dịch. Nhiệm vụ chính của một chuyên gia phân tích và cũng như bộ phận phân tích của công ty chứng khoán là cung cấp thông tin cho nhà đầu tư về thị trường cũng như là về các mã cổ phiếu, về các ngành kinh tế cũng như là thông tin vĩ mô để giúp nhà đầu tư có thể dựa vào các thông tin đó để mà ra quyết định đầu tư đem lại hiệu quả tốt cho danh mục khách hàng. Bộ phận này thì tuy không phải là một bộ phận đem lại doanh số trực tiếp cho công ty chứng khoán, nó không phải là front office mà thiên nhiều về back office, sẽ là những dịch vụ bổ trợ, hỗ trợ nhà đầu tư. Nhiệm vụ của Khang sẽ là giúp các nhà đầu tư có đầy đủ thông tin để có thể ra quyết định và ra quyết định đầu tư và đem lại được cái tỷ suất lợi nhuận tốt cho nhà đầu tư trong việc đầu tư chứng khoán. Thông thường thì các bộ phận phân tích của công ty chứng khoán thì có nhiệm vụ đó là cung cấp kiến thức cũng như là cập nhật các cái diễn biến thông tin cũng như là hỗ trợ trong việc là hỗ trợ các nhà đầu tư ra quyết định đầu tư. Thì bản thân cái ngành phân tích chứng khoán này cũng thay đổi rất là nhiều. Khi mà mình bắt đầu ngành này khoảng 10 năm trước thì các công ty chứng khoán thì hay làm bằng các báo cáo mà mang tính chuẩn chỉ, là thường là vào bản giấy, bản PDF, bản in. Còn hiện tại thì sau 10 năm thì với cái việc là các cái công nghệ thông tin bắt đầu phát triển thì gần đây thì công ty YG cũng đã định hướng là sẽ chuyển dịch, tức là một bên cạnh các báo cáo truyền thống thì sẽ chuyển dịch sang là phát triển ở các cái kênh báo cáo số, và YouTube là một trong những cái kênh đó. Thì YouTube so với ở các báo cáo truyền thống như là gửi qua mail hoặc PDF bình thường thì nó có rất nhiều ưu điểm. Một trong những ưu điểm đó nổi bật nhất đó chính là việc YouTube thì sẽ bao gồm cả hình ảnh, chứ không chỉ đơn thuần là những con số hoặc là những chữ đơn thuần, mà chúng ta có thể dùng hình ảnh, có thể là con người để có thể diễn đạt được, truyền tải được thông tin đến nhà đầu tư một cách tốt hơn. Cảnh 2, bước 3. Trong tình hình hiện tại thì điều mà nhà đầu tư băn khoăn nhiều nhất đó chính là cái gì nhé? Trong tình hình này thì điều mà các nhà đầu tư hay băn khoăn nhất trong tình hình hiện tại
Trong tình hình này thì điều mà các quý nhà đầu tư băn khoăn nhiều nhất đó chính là làm thế nào có thể quản trị được danh mục tốt. Quả thực là mình rất mất nhiều thời gian và công sức để có thể làm quen với cả việc là làm ra sản phẩm và các báo cáo qua kênh YouTube. Bởi vì để mà làm được một sản phẩm qua YouTube thì có thể nói là nó tốn phải gấp đến 2 đến 3 lần thời gian so với ở các cách truyền thống. Bởi vì mình vẫn phải làm những cái công việc như là mình làm một báo cáo truyền thống, và bên cạnh đó thì mình phải thêm một công là chuẩn bị nội dung kịch bản nói và phải tập nói trước máy quay. Và cái quá trình mà nói trước máy quay thì cũng là một thử thách lớn đối với mình, bởi vì trước đây thì thật là chưa bao giờ mình nói chuyện trước máy quay cả. Mình có thể nói chuyện trước đám đông, mình có thể thuyết trình, mình có thể đi chia sẻ. Nhưng mà cái trải nghiệm mà nói trước máy quay và phải ghi hình thì nó là một trải nghiệm cũng khá là khó, vì tất cả các thứ nó yêu cầu phải chỉnh chu. Mặc dù thời gian nghỉ trưa là 1 tiếng rưỡi, mình rất hay mang đồ ăn đến để tiết kiệm thời gian mà đỡ phải đi ra ngoài. Có thể tranh thủ nghỉ trưa và có thể cập nhật lại tin tức buổi sáng, thị trường buổi sáng. Vậy thôi. Xin chào cả nhà, đông thế, ôi dồi ôi. Dâu này ăn gì em? Cơm. Đặt cơm á, lấy chưa? Cơm mang đi chứ, nhà đi. Hôm nay em mang cơm đi cả? Ai rồi, ăn thôi. Cơm mình chuẩn bị cho. À, kinh nhá, hôm nay có người yêu chuẩn bị cơm à? Rồi. Thôi, anh ăn đây. Bye bye nhá. Ăn nhanh còn nghỉ. Nếu như tỷ giá lên thì mình sẽ có Cái gì cơ? tỷ giá. Tỷ giá lên á? Tỷ giá mà lên thì trái đầu tư là cái gì à? Một đô. Mà đô nghe chừng khoai lắm. Mình nó lại hay có kiểu neo tỷ giá. Tức là nó có tăng, thực ra nó không quá nhiều ấy. Ví dụ như từ đầu năm đến giờ nó tăng khoảng tầm, hình như anh nhớ là 2 đến 3% rồi. Nếu mà tăng tiếp lên thì cũng chỉ thêm một tí nữa thôi. Giờ làm việc buổi chiều thì bắt đầu vào 1 giờ chiều, và đây là lúc mà thị trường bắt đầu mở cửa giao dịch phiên chiều. Thì trong cái thời điểm này thì việc mà mình đầu tiên mình hay làm đó là mình sẽ cập nhật các cái diễn biến của thị trường giao dịch trong một buổi sáng, xem là các lớp cổ phiếu giao dịch như thế nào, dòng tiền ra sao, để có được cái nhìn tổng quan về thị trường đã xảy ra như thế nào trong phiên sáng. Và sau đó thì công việc tiếp theo của mình cũng là công việc chính, đó là ngồi phân tích các cái mã cổ phiếu mà trong list công việc cũng như là các ngành mà mình phụ trách. Để mà thực hiện được việc phân tích cổ phiếu, một cổ phiếu bất kỳ, thì về các bước đầu tiên đều giống nhau. Đó là việc tìm hiểu các thông tin mà đại chúng của doanh nghiệp, ví dụ như là báo cáo tài chính, báo cáo thường niên, các cái tài liệu đại hội cổ đông. Đó, thì đó là những cái nguồn thông tin đại chúng mà nhà đầu tư có thể dễ dàng tiếp cận, và khi mà mình phân tích thì cũng sẽ bắt đầu bằng những bước đó. Bên cạnh đó thì các bước thứ hai sẽ là một bước phức tạp hơn, đó là sẽ đánh giá tổng thể về doanh nghiệp và tìm kiếm các nguồn thông tin khác, ví dụ như là nguồn thông tin từ nhà cung cấp và khách hàng cũng như là đối thủ cạnh tranh. Cái này thì nó sẽ cần nhiều thời gian để tiếp cận doanh nghiệp cũng như là tìm kiếm các mối quan hệ có thể trả lời các câu hỏi đó. Thì đây là cái công việc chính của mình trong một ngày, và nó cũng là tốn rất nhiều thời gian. Vậy nên hẹn gặp các bạn trong vòng 2 tiếng nữa, tại vì mấy tiếng nữa thì mình vẫn làm việc. Mà giữa các ca làm việc để tranh thủ mà vào cái kênh YouTube của công ty, để từ đó có thể xem phản hồi của các nhà đầu tư cũng như là các người xem và trả lời những thắc mắc của họ.
Thì gần đây thì mình có nhận được khá nhiều câu hỏi của các bạn trẻ, đặc biệt là các bạn sinh viên, là làm thế nào để có thể trở thành một chuyên viên phân tích hoặc chuyên gia phân tích tại công ty chứng khoán. Thì theo mình, để mà làm được một chuyên gia phân tích thì ngoài các yếu tố về bằng cấp thì cái quan trọng hơn nó sẽ là những cái yếu tố về con người cũng như là các tư duy. Thì cái tư duy mà mình nghĩ là cần thiết đó là tư duy logic và luôn luôn hỏi tại sao. Đó, luôn luôn hỏi tại sao, là tại sao doanh nghiệp này lại tốt, tại sao doanh nghiệp này lại bán được sản phẩm trong khi doanh nghiệp kia không bán được sản phẩm. Đó, những cái logic như vậy, tư duy như vậy thì sẽ rất tốt với một chuyên viên phân tích chứng khoán. Hiện tại là mình đang rà soát lại cái nội dung YouTube và mình vừa quay sáng nay. Thông thường thì sau khi quay xong thì đến cuối ngày thì mình và bạn kỹ thuật và luôn luôn xem lại để rà soát các lỗi cũng như là để kiểm soát lại nội dung xem là tất cả các thứ đã đúng chưa. Thực ra thì với cái việc quay YouTube này với mình thì khá là mới mẻ, nên là thường là các bạn có thể thấy trên các YouTube các video trước đó là việc mình nói và các cái thể hiện nó chưa được chuẩn lắm, và cái này vẫn là một kỹ năng mới mà hiện tại mình đang cố gắng cải thiện. Bên cạnh việc sản xuất các video cho kênh YouTube thì công việc của mình còn phải đi tham gia các cái hội thảo, hội nghị khách hàng cũng như là thuyết trình, tham gia các hoạt động sự kiện với cả các đại sứ thương hiệu của công ty. Thì những cái công việc này nó là công việc mang tính truyền thống và mình quen hơn, nó sẽ đỡ bị vấp hơn, nhưng là không như là YouTube. Thế nên các bạn thấy là trên YouTube mình có gì chưa chuẩn thì hãy góp ý để mình sửa đổi dần. Được. Nghe trả lời ạ. Yên tâm, em sẽ cắt đi cắt lại, còn cắt mấy thứ nữa. Với công việc của mình thì bên cạnh những công việc mà các bạn đã xem thì nó có rất nhiều công việc liên quan đến quản lý cũng như là rà soát hoạt động thông tin, nên là mình hay các bạn đến tầm 6 giờ 6 rưỡi mới về. Đó. Thường thì như các một số công việc khác thì hết giờ làm việc là hết giờ luôn. Tuy nhiên là và khi mà về nhà thì không phải lo lắng quá nhiều về công việc nữa. Tuy nhiên công việc của mình thì nó mang tính luôn luôn là cập nhật mới, bởi vì về bối cảnh kinh tế vĩ mô cũng như là các doanh nghiệp thay đổi từng ngày, nên là khi mà về nhà xong thì mình vẫn phải tự nghiên cứu và cũng phải dành bớt thời gian để cập nhật bản thân. Đây của chị là nút sao? Không. Mình hãy tắt là nút 1 rồi. Anh phép. Bye bye nha. Quý vị hãy like và subscribe kênh YouTube của PiTree để cập nhật thêm nhiều thông tin thiết thực và thú vị về thị trường chứng khoán nhé.